Con ơi, mọi khổ đau trên đời không phải để trừng phạt, mà là để dạy con biết quý trọng những gì mình đang có. Khi con ngừng than trách, phước lành sẽ bắt đầu nảy nở trong tâm. Đừng so đo hơn thua, đừng giữ lòng oán giận, vì nơi nào có tha thứ, nơi đó có an vui. Ta thương những ai biết sống hiền lành, biết cúi đầu cảm ơn cuộc đời. Con chỉ cần giữ lòng trong sáng, biết giúp người trong khả năng của mình, thì dù không cầu, tài lộc cũng sẽ đến, dù không mong, an yên cũng sẽ ghé thăm. Nếu con đang mong một điều tốt đẹp, hãy để lại lời nguyện nơi đây, ta sẽ chứng giám và ban phúc cho con cùng gia đạo.